Rất vui được gặp lại quý vị trong bản tin thời sự quốc tế sáng thứ Hai đầu tuần ngày 12 tháng 7. Bản tin hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị các tin tức nổi bật sau. Căng thẳng Trung Đông vẫn chưa hạ nhiệt. Cuộc giao tranh giữa Afghanistan và Taliban vẫn liên tục diễn ra. Trong một cuộc tấn công của Taliban mới đây nhất đã bị Afghanistan đánh bại, khiến hơn 20 tay súng của Taliban bị tiêu diệt. Tuy nhiên, tình hình giao tranh ở các quận huyện khác vẫn đang rất ác liệt và Afghanistan đang bị tàn phá bởi các cuộc xung đột này. Trước tình hình này, Ấn Độ phải gấp rút đưa các quan chức rời khỏi khu vực này. Đồng thời, Úc cho biết cũng đã rút toàn bộ lực lượng khỏi Afghanistan. Trong khi đó, Trung Quốc cũng đang đối mặt với nhiều nguy hiểm đến từ cuộc xung đột này. Cụ thể nguy hiểm đó là gì? Chi tiết sẽ được truyền tải đến quý vị trong ít phút nữa. Các tin nổi bật khác, hàng chục người Venezuela thiệt mạng trong cuộc đụng độ giữa cảnh sát và băng đảng ở Caracas. Lực lượng an ninh Indonesia đột kích tiêu diệt người của nhà nước Hồi giáo ISIS. Iran tức giận khi Mỹ và châu Âu ủng hộ nhóm đối lập. Hoa Kỳ lo ngại trước làn sóng di cư từ Belarus đến Libya. Mời quý vị đến với phần tin chi tiết của bản tin ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là các tin tức đáng chú ý ở Afghanistan. Mới đây, lực lượng Taliban đã phải hứng chịu nhiều thương vong trong hai cuộc tấn công nhằm vào thành phố Taluqa, thủ phủ của tỉnh Takha phía bắc Afghanistan. Đã có ít nhất là 20 tay súng của Taliban đã bị tiêu diệt. Người phát ngôn chính quyền tỉnh Hamid Mubarak cho biết, sáng sớm ngày hôm qua, Taliban đã tấn công nhiều hướng vào thành phố Taluqa và gặp phải sự chống trả quyết liệt từ lực lượng an ninh địa phương. Đã có ít nhất 20 chiến binh của Taliban đã bỏ mạng sau cuộc đọ súng. Cùng thời điểm, Taliban cũng thực hiện cuộc tiến công vào các tiền đồn an ninh ở thành phố Ghani và tiếp tục bị lực lượng an ninh của Afghanistan đẩy lùi. Cảnh sát trưởng tỉnh Fanziaman cho biết, Taliban đã trốn khỏi các khu vực chiến địa sau khi quân tiếp viện đến. Một số lính của nhóm phiến quân đã bị tiêu diệt và bị thương trong các cuộc đụng độ. Ông cũng khẳng định rằng lực lượng an ninh vẫn đang đảm bảo sự an toàn cho thành phố. Ngày 11 tháng 7, Ấn Độ thông báo đã tạm thời đưa các quan chức làm việc ở lãnh sự quán đặt tại thành phố Kandahar, miền nam Afghanistan về nước do lo ngại tình hình quân sự căng thẳng tại khu vực này, trong bối cảnh Taliban ngày càng trỗi dậy mạnh mẽ và giành quyền kiểm soát ở nhiều địa phương quan trọng. Ông Arindam Bagchi, người phát ngôn chính của Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết, do giao tranh dữ dội đang diễn ra gần thành phố Kandahar, miền nam Afghanistan, nơi có lãnh sự quán Ấn Độ, nên các quan chức làm việc tại đây đã được sắp xếp nhanh chóng trở về nước. Hiện cơ quan ngoại giao của nước này do các nhân viên địa phương điều hành, giới chức New Delhi đang theo dõi chặt chẽ tình hình an ninh ở Afghanistan. Ngoại trưởng Ấn Độ trước đó đã lên tiếng, kêu gọi các bên kiềm chế và hạn chế bạo lực. Ông khẳng định tình hình chiến sự leo thang ở quốc gia Trung Á này đang ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh khu vực. Khi Hoa Kỳ và các đồng minh dần rút quân khỏi cuộc chiến kéo dài suốt 20 năm, Taliban tuyên bố đã giành quyền kiểm soát 85% lãnh thổ Afghanistan. Tuy nhiên, chính phủ Afghanistan đã lên tiếng bác bỏ và cáo buộc đây là một chiến dịch tuyên truyền của nhóm phiến quân. Sau Mỹ, Anh, Pháp, Bộ trưởng Quốc phòng Úc cũng vừa cho biết nước này đã hoàn thành chiến dịch rút quân khỏi Afghanistan và chính thức chấm dứt sứ mệnh của họ tại đây. Mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Australia Peter Dutton cho biết 80 quân nhân cuối cùng của Australia đồn trú tại Afghanistan đã rời khỏi quốc gia này trong những tuần vừa qua. Ông cũng khẳng định trong thời gian tới, Úc vẫn tiếp tục tham gia vào các chiến dịch cùng với Hoa Kỳ vì lợi ích của các đồng minh và chính nước Úc. Trong suốt 20 năm tham chiến tại Afghanistan, Úc đã triển khai 39.000 binh sĩ chiến đấu trong các chiến dịch do Mỹ và NATO dẫn đầu chống lại Taliban và các nhóm khủng bố. Sứ mệnh này đã khiến cho quốc gia Úc tiêu tốn hàng tỷ đô la, 41 binh sĩ đã thiệt mạng. Cuộc tham chiến của Úc tại Afghanistan cũng gây ra các cuộc tranh cãi gay gắt kéo dài từ năm 2013 đến nay. Các nhóm cựu chiến binh đã gây áp lực, buộc chính phủ tiến hành một cuộc điều tra chính thức về các vụ tự tử của các cựu chiến binh tham chiến tại Afghanistan và các phụ nữ nước này. Ngoài ra, chính phủ Úc cũng đang tiếp tục điều tra cáo buộc tội ác chiến tranh gây ra bởi lực lượng đặc nhiệm nước này. Trước tình hình căng thẳng ở Afghanistan, Trung Quốc, một người bạn tốt mà Taliban vừa xác định, cũng không tránh khỏi nhiều họa lây. Mặc dù phát ngôn của Taliban, Suhail Sabin nói với South China Morning Post rằng nhóm này coi Trung Quốc là bạn tốt và hy vọng có thể trao đổi với Bắc Kinh về việc đầu tư, tái thiết lại khu vực ở đây. Phát ngôn viên của Taliban cũng cho biết họ sẽ ngăn chặn các nhóm khủng bố khác hoạt động ở bất kỳ khu vực nào có người Trung Quốc. Tuy nhiên, theo các nhà quan sát,
Các dự án của Trung Quốc ở Afghanistan và Tây Phi đang phải đối mặt với các mối đe dọa an ninh ngày càng tăng. Trung Quốc cần tăng cường đánh giá rủi ro và thiết lập các biện pháp phòng ngừa sau khi Mỹ và Pháp rút quân. Việc chấm dứt sứ mệnh quân sự Mỹ ở Afghanistan sau 20 năm có thể dẫn đến sự xung đột tại nhiều khu vực. Pháp cũng đang kết thúc sứ mệnh quân sự lớn nhất ở nước ngoài với hơn 5.000 binh sĩ sau khi chiến đấu với những kẻ khủng bố ở Tây Phi từ năm 2013. Đối với Trung Quốc, nó có khả năng gây nguy hiểm cho các dự án đầu tư, an ninh biên giới và sự ổn định khu vực ở Tân Cương của Trung Quốc. Các nhà quan sát cũng đã cảnh báo về những rủi ro an ninh gia tăng đối với các khoản đầu tư của Trung Quốc ở Tây Phi với kế hoạch rút khỏi hoạt động chống khủng bố của Pháp trong khu vực. Mỹ dự kiến sẽ rút toàn bộ quân đội khỏi Afghanistan vào cuối tháng 8 năm nay. Bộ Tư lệnh Không quân Hoa Kỳ tuần trước đã thông báo rằng quá trình rút quân đã hoàn tất 90%. Cùng lúc đó, Taliban tuyên bố đã kiểm soát hơn 120 quận mới trong vòng 2 tháng qua, bao gồm cả quận Quan Kha giáp biên giới với Trung Quốc. Hôm thứ Sáu tuần trước, Taliban tuyên bố họ đã kiểm soát 85% Afghanistan sau khi chiếm giữ các cửa khẩu biên giới quan trọng với Iran và Turkmenistan. Sau khi khuyên công dân Trung Quốc rời khỏi Afghanistan càng sớm càng tốt, Trung Quốc đã sơ tán 210 công nhân rời khỏi đây thông qua một chuyến bay vào hôm thứ Tư tuần trước. Chang Cha-tong, một giáo sư quan hệ quốc tế tại Đại học Phúc Đáng ở Thượng Hải nói rằng, đối mặt với sự sụp đổ của chính phủ Afghanistan, nhiệm vụ quan trọng nhất của Trung Quốc là bảo vệ công nhân của mình, cách tốt nhất là đưa họ ra khỏi khu vực xung đột. Ngoài ra, cần phải duy trì liên lạc với tất cả các bên ở Afghanistan, bao gồm cả Taliban, để giám sát chặt chẽ các động thái của họ. Chúng ta cũng nên giữ liên lạc với các nước láng giềng của Afghanistan. Có những lo ngại rằng Afghanistan một lần nữa có thể trở thành nguồn đe dọa lớn nhất đối với vùng viễn Tây của Trung Quốc. Giáo sư Đại học Phúc Đáng cho biết, việc Taliban lên nắm quyền sẽ làm gia tăng đáng kể nguy cơ khủng bố và chủ nghĩa cực đoan tôn giáo. Hoạt động buôn lậu chất cấm cũng có khả năng bùng phát trở lại khi Mỹ rời đi, bởi vì không có tiền từ Mỹ, Taliban và các nhóm khác cần phải tìm những cách khác để kiếm sống. Đối mặt với nguy cơ an ninh tiềm tàng từ Afghanistan, Trung Quốc nên can dự toàn diện vào khu vực này, nghĩa là liên hệ với nhiều tổ chức và nhóm vũ trang khác nhau, miễn là họ tuân thủ luật pháp quốc tế và có ảnh hưởng nhất định, bởi vì chúng ta sẽ không thể tìm một tổ chức duy nhất có thể đại diện cho Afghanistan trong tương lai gần, chuyên gia Trung Quốc nhận định. Một nhà nghiên cứu của Đại học Sư phạm Hoa Đông, Ji Yuting của, chuyên nghiên cứu về các nước láng giềng của Trung Quốc cho rằng, việc Mỹ rút quân là gây ra hiệu ứng cánh bướm, khiến cho những kẻ khủng bố trên toàn thế giới đẩy mạnh các hoạt động, chẳng hạn như Tây Phi. Theo ông Jidu, Trung Quốc và Nga có thể tăng cường hợp tác trong các lực lượng gìn giữ hòa bình trong khu vực. Trung Quốc cũng có thể mời Nga tham gia vào các dự án đầu tư của họ. Nga hiện diện quân sự lớn ở Trung Đông, có tác dụng răn đe đối với Tây Phi. Trung Quốc và Nga có quan hệ hợp tác tốt về vấn đề đó và Trung Quốc hỗ trợ kinh tế cho Nga. Bây giờ họ có thể gia tăng thêm sự hợp tác như vậy. Trung Quốc đang đề nghị tổ chức các cuộc đàm phán hòa bình giữa các bên ở Afghanistan, đồng thời tìm cách tăng cường hợp tác với các quốc gia Trung Á để đối phó với nguy cơ an ninh từ Afghanistan và bất kỳ mối đe dọa nào có thể xảy ra đối với các dự án sáng kiến vành đai và con đường của họ. Hai trong số các hành lang kinh tế của sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc đi qua khu vực Trung Á, bao gồm các đặc khu kinh tế, năng lượng và cơ sở hạ tầng giao thông. Ở một diễn biến căng thẳng khác, lực lượng an ninh Venezuela đã thu giữ các bệ phóng tên lửa và hàng nghìn viên đạn trong các cuộc đột kích chống lại các băng nhóm Caracas. Chính phủ Venezuela hôm thứ Bảy ngày 10 tháng 7 cho biết, một cuộc giao tranh giữa lực lượng an ninh và các băng nhóm vũ trang ở Caracas đã nổ ra khiến cho ít nhất là 26 người thiệt mạng, nhiều người dân phải chạy trốn khắp nơi. Bộ trưởng Nội vụ Carmen Melendez cho biết, số người chết bao gồm 22 người được cho là của băng đảng và 4 sĩ quan. Bà Cara cho biết, cuộc xung đột đã khiến cho 10 sĩ quan và 28 dân thường bị thương, 18 người dân trong số đó là người chứng kiến. Ngoài ra, Bộ trưởng Nội vụ cũng thừa nhận rằng cũng có người dân đã bị giết, nhưng không cung cấp con số hoặc thông tin chi tiết thêm về cái chết của họ. Các nhà hoạt động nhân quyền cho biết, ít nhất là 4 người dân đã thiệt mạng trong vụ bạo động này. Trong khi đó, tại Indonesia, lực lượng an ninh hôm qua ngày 11 tháng 7 đã tiêu diệt 2 chiến binh bị tình nghi là có quan hệ với nhà nước Hồi giáo ISIS, những người được cho là có liên quan đến vụ sát hại nông dân Cơ đốc giáo trên đảo Sulawesi. Thiếu tướng Richard Tambubolon cho biết, 2 người đàn ông được xác định là Rukli và Aman Ghazali đã bị bắn chết trong một cuộc đột kích trước đó của một đội quân của quân đội và cảnh sát 5 người ở huyện miền núi Parigi Montong của tỉnh Trung Sulawesi. Các hoạt động an ninh ở khu vực này đã được tăng cường trong những tháng gần đây để cố gắng truy bắt các thành viên của mạng lưới Mujahedin ở phía đông Indonesia, đặc biệt là nhắm vào thủ lĩnh Ali Kalora. Đây là người bị truy nã gắt gao nhất ở Indonesia.
Mạng lưới này đã cam kết trung thành với nhà nước Hồi giáo vào năm 2014. Ông cho biết lực lượng an ninh vẫn đang tìm kiếm 7 thành viên còn lại của nhóm, bao gồm cả thủ lĩnh Kalora. Iran đã vô cùng tức giận khi các chính trị gia cao cấp của châu Âu và Hoa Kỳ xuất hiện tại một cuộc biểu tình ủng hộ Hội đồng Kháng chiến Quốc gia Iran, gọi tắt là NRCI, tổ chức luôn tìm cách lật đổ các nhà cầm quyền của Iran. NRCI là cánh chính trị của Mujahideen Ikhai. Trước đây, tổ chức này vốn bị Hoa Kỳ và Liên minh EU xem là một tổ chức khủng bố của Iran. Tuy nhiên, các cường quốc đã loại bỏ nhóm này ra khỏi danh sách chống khủng bố của mình. Mới đây, các quan chức cấp cao của EU và Hoa Kỳ còn góp mặt vào sự kiện thu hút hàng trăm người trước cổng Brandenburg, biểu tượng của Berlin, trong đó có cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo, chiến lược gia của đảng Dân Chủ Duna Brazil, cựu Chủ tịch Hạ viện Quốc gia John Bercow, cựu Bộ trưởng Ngoại giao Ý Franco Frattini, cựu Thủ tướng Hoa Kỳ Steve Herbert và những thượng nghị sĩ Hoa Kỳ. Các cựu quan chức còn ca ngợi đường lối lý tưởng của NRCI. Trong bài phát biểu của mình, cựu Ngoại trưởng Mỹ tuyên bố rằng chính phủ Iran đang ở trạng thái bấp bênh nhất kể từ cách mạng Hồi giáo năm 1979. Ông cáo buộc Tổng thống mới đắc cử của Iran, Ebrahim Raisi, chẳng khác gì kẻ sát nhân hàng loạt trong vụ hành quyết hàng nghìn tù nhân chính trị Iran vào năm 1988. Ông Pompeo mong muốn Hoa Kỳ sẽ đi đầu đối chọi với Tổng thống Iran và buộc ông ta phải chịu trách nhiệm về tội ác của mình. Đồng thời, ông kêu gọi EU và châu Á tiếp tục tạo áp lực lên Tehran. Điều này khiến Iran chắc chắn nổi giận. Iran sau đó đã lên tiếng chỉ trích các chính trị gia phương Tây tham gia sự kiện này. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Saeed Khatibzadeh cho rằng các cựu giới chức đã bán rẻ mình khi bắt tay với một giáo phái khủng bố từng được Saddam hậu thuẫn, tay nhuốm đầy máu của người Iran. Giới chức Hoa Kỳ đang vô cùng quan ngại trước dòng người di cư từ Trung Đông và châu Phi ồ ạt tiến vào Lithuania thông qua ngã Belarus. Theo đó, chính quyền Lithuania nghi ngờ Belarus đang âm mưu đưa người di cư từ nước ngoài vào Liên minh châu Âu một cách bất hợp pháp. Do đó, nước này đã bắt đầu xây dựng hàng rào thép gai dài 550 km, tương đương 320 dặm, ngay tại khu vực biên giới với Belarus. Phó trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ Chuck Kent cho biết, giới chức nước này đang theo dõi chặt chẽ tình hình. Ông khẳng định, động thái này được xem như là một chiến thuật gây sức ép giống như áp lực mà dòng người di cư từ Nga đến Phần Lan và Na Uy vào năm 2015. Ông Kent cũng kêu gọi các nhà chức trách Belarus ngăn chặn việc để người di cư từ các nước khác tiến đến biên giới Lithuania như hiện tại. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.